Ê ơi, Giao ơi làm gì đó? Ê, ê. Đấy, đấy, đấy. Đó, ông cố đem ra cho dâu đập hết. Giờ úi rồi, úi rồi. Hai cái tay nó kìa. Hết Tết rồi, dâu đập hết à. Ôi bóp. Đập. Mình chịu bảo không? Bóp. Cái tay. Bắt kiểu. Gì hả? Đó.